Minh Thành mời trong ca bài Vọng Cổ, Quán Lá Bên Vàng Một. Cảm ơn chị em và các bạn rất nhiều. Chủ quán ơi, làm ơn mở cửa, băng cho tôi chai dầu gió. Tôi khó chịu quá. Cô ơi, tôi dầm mưa cả buổi chiều, cố gắng chèo tới đây, xin cô làm ơn. Cô ơi tôi. Tôi khát nước quá, cô làm ơn cô bán mì gói không. Chiều tới giờ tôi chưa kịp ăn gì, giờ nghe đói quá. Giờ thấy ê mình đau thiệt là đau. Nếu không có cô chắc là tôi đây chết thiệt. Vì ở giữa đường không biết nhờ ai. Nói thiệt là tôi cảm ơn vô cùng. Vì nhờ suốt đời không quên. Nhờ có nguồn tiền đã chu đáo, cạo gió cho tôi còn nấu cháo. Cảm tạ tạm lòng cao quý của ai, biết trả công sao cho vừa. Không ai buổi chiều nay mưa lạnh thấm mưa phong. Thấy quán nhỏ gian trong còn ngắt đèn vàng. Đầu chót mắt qua cô chèo sang gọi cửa. Mai mà có giúp chậm chút nữa chắc tôi tiêu. Mai mà tôi vừa đi vừa cắt tiếng kêu. Gặp được cô đây đời tôi nhiều phúc đức.
Dạ biết rồi, cực mấy cũng quen, dù gì cũng sức trai đâu ngã chân hoàng thai lâm. Lời nói thẳng ngay, ta cũng biết mai dù đường xa gió hừng. Dạ tôi chưa có lập gia đình cô ơi, chắc tại đen thui và lại nghèo quá nên cũng còn mình ơn hà. Mà cho tôi hỏi năm nay cô bao nhiêu cái ơ? Chết chưa tôi quên, thơ với cô hai tên thường gọi là Toàn. Hồi nãy tê mệt đã người nhưng có cô cháu ngon hết sức. Cũng ngại làm sao thấy cô cực với tôi. Thời gian nhanh quá mới đó mà một tháng rồi. Anh trở lại quê nhà thưa cùng cha với mẹ, không trông thì dài anh sẽ về thăm. Anh biết anh đi rồi em sẽ buồn sẽ tôi, mình sẽ nhớ nhau nhiều vì gió bụi đường xa. Anh về thưa mẹ với cha, cầu cao lễ và hẹn không xa một. Chắc mà đồng yêu anh hãy đợi
chấn lòng nghe em. Đau lòng nhìn dáng em trên bờ, bàn tay em dây bóng xa quất dần bên trong. Rồi xa mà nhớ thương ngâm lòng, anh sẽ quay về gắn đợi chờ nhau. Đừng buồn Út ơi, anh sẽ sớm về đây với em.